Hello and welcome to my channel. Chào mừng các bạn đến với kênh Tiếng Anh Đại Dương. Và đây là series học tiếng Anh 3 phút. Và trong bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ học đó là cụm động từ với take. Hãy đến với một câu hỏi sau nhé. My career immediately after I graduated. Vậy thì theo bạn chúng ta sẽ điền cụm động từ này vào đây ạ. Let's find out. Chúng ta sẽ tìm hiểu đáp án trong cái video này nhé. Take, chúng ta có 3 cụm động từ được học sau: take off, take away và take back. Chúng ta có take off có nghĩa là cất cánh. Lấy ví dụ sau nhé. The plane took off 20 minutes late, có nghĩa là máy bay cất cánh muộn 20 phút. The plane took off 20 minutes late. Chúng ta có take away nghĩa là mang đi ạ. Ở trên đường phố chúng ta có những cái cửa hàng cà phê take away nghĩa là cà phê mang đi, phải không ạ? Chúng ta lấy ví dụ nhá. I have 2 apples here so you can take away one. Tôi có 2 quả táo ở đây, vì vậy mà bạn có thể mang đi một. I have 2 apples here so you can take away one. Và chúng ta có cuối cùng là take back, có nghĩa là rút lời ạ. Ví dụ, I'm sorry to say you're sickly, I'll take it back. Mình xin lỗi vì đã nói bạn yếu đuối. Mình sẽ rút lại lời nói vừa rồi. I'll take it back. Bạn có thể áp dụng cái câu này để dùng trong giao tiếp của bình thường của mình, phải không ạ? I'm sorry to say you're sickly, I'll take it back. Rồi, let's move on, tiếp tục với một cái quiz, một câu hỏi sau nhé. Which phrasal verb above can be filled in the gaps below? Cụm động từ nào ở phía trên có thể điền vào cái ô trống bên dưới ạ? Take off, take away hay take back? Và đây chính là câu hỏi ở phần đầu của video, phải không ạ? My career immediately after I graduated. Chúng ta có từ career nghĩa là gì ạ? Là sự nghiệp ạ. Sự nghiệp của tôi làm sao ngay lập tức sau khi tôi tốt nghiệp ạ? Bạn biết điền động từ gì chưa? Và đúng rồi, chúng ta điền đó là từ take off. Câu này được dịch là sự nghiệp của tôi cất cánh ngay lập tức sau khi tôi tốt nghiệp. Và dịch ra thì chúng ta sẽ thấy rằng đây là một cái nghĩa khá là bóng, phải không ạ? Take off, cất cánh. Ý ở đây có nghĩa là thành công ạ. Vậy bạn đã được học thêm cái nghĩa khác của từ take off, nghĩa là thành công đấy ạ. Take off ngoài nghĩa cất cánh ra còn nghĩa là thành công nữa. Sự nghiệp của tôi thành công ngay lập tức sau khi tôi tốt nghiệp. My career take off immediately after I graduated. Vừa rồi bạn được học thêm 3 cụm động từ với take. Hãy chia sẻ video và đăng ký theo dõi của mình nhé để theo dõi các video tiếp theo ạ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. See you in the next video.